Vâng, xin chào tất cả mọi người. Rất vui được đồng hành với tất cả mọi người trong video ngày hôm nay. Và hiện tại thì Thi đang xuất hiện trên đường Hoàng Văn Thụ của thành phố Quy Nhơn này vào khoảng gần 4 giờ chiều. Nhìn chung thì con đường này bây giờ nó đã bắt đầu lưu thông với lưu lượng lớn rồi, nhiều xe cộ đi lại. Thì nó cũng tương đối hẹp nên là đi ở đây cũng cần phải cẩn thận nha mọi người. Như mọi hôm thôi, hôm nay khi di chuyển trên đoạn đường ở Quy Nhơn này thì chúng ta sẽ cùng nhau tâm sự về các cái vấn đề mang tính cá nhân riêng, cũng như là cái góc nhìn của Thi đối với những cái vấn đề trong cuộc sống. Thì hôm nay Thi sẽ chia sẻ đến mọi người một số cái quan điểm của mình về cái việc là xin việc làm. Đấy. Thì Thi đang vừa rồi Thi vừa trúng tuyển vào một cái công ty chuyên về thiết bị điện. Đấy, thì mới phát hiện ra là thực ra thì công sức của mình nó đang tính rất là rẻ như thế nào. Thì với kinh nghiệm của mình trong các cái lĩnh vực là từng gọi là nhân viên kinh doanh rồi, thì tôi mới phát hiện ra bên cái mảng điện mà công ty này đang làm và cũng như là setup cho nhân sự của mình thì lương nó khá là thấp. Thì tôi mới cảm nhận được rằng là lương bây giờ tiền khó kiếm đến mức nào. Đấy, thì ở công ty này thì bạn được giao nguyên một cái tệ ảnh như thế này. Thì hàng ngày lương cứng của các bạn là 250k. Đấy, thì ngoài ra thì không có các cái hỗ trợ về xăng xe gì thêm nha. Đấy. Và với mức lương cứng này bạn buộc phải đi chết điện, tức là bạn phải chết từ 10 đến 20 điện trong một ngày. Đấy. Thì với cái mức tiền xăng hiện tại như thế này và tính trung bình phân bổ ra thì một tháng bạn mất khoảng từ 1 đến khoảng 1 triệu tiền xăng, mỗi 1,5 triệu tiền xăng. Tại vì không phải là lúc nào bạn cũng có thể check tất cả những cái khách hàng ở trong thành phố nó gần, rất là đơn giản. Bạn phải đi tuyến huyện nữa. Thì tuyến huyện nó vừa xa, vừa tốn xăng và hao hụt về đưa cái phương tiện di chuyển nữa. Nên là cái mức chi phí nó sẽ cao hơn. Là tại vì sao? Tại vì sale thì phải sống bằng lương kinh doanh. Tuy nhiên thì cái mức lương kinh doanh của cái đơn vị này đã đưa ra rất là gọi là thấp luôn. Đó. Vì với mỗi điểm bạn mở ra thì bạn chỉ được khoảng từ 200.000. Nó sẽ tăng trưởng từ 1 đến 5 đó, đến 7 mức, thì từ 200.000 cho đến 1,5 triệu. Cứ một tháng mà bạn mở maximum được 7 điểm thì bạn được 1,5 triệu. Đấy. Thì đó là cái mức thêm của công ty mà họ sẽ trả cho bạn. Đấy. Cộng với lại thêm khoảng 2 đến 300.000 vào mỗi đơn hàng mở điểm nữa. Đợi điểm thì nếu mà 60 triệu thì bạn được thêm 300.000. Đó. Thì nếu như vậy để mà có mức lương 10 triệu thì với mức lương ban đầu là 4,5 triệu đó, 30 nhân cho 250 ngày mà tính vào ngày công thực tế thì nó tầm khoảng 5 triệu thôi. Thì bạn có 20 mấy ngày công thôi. Đấy. Đó, nghĩ thì bạn sẽ bị để mà có được mức lương đó thì bạn phải chết là trong 26 nhân cho 24 thì nhân cho 20 thì bạn phải tầm khoảng 460 điểm một tháng. Có thể là chết lại cái cũ luôn. Nhưng mà cái tính ra để mọi người có thể hình dung được là cái lượng đường của chúng ta di chuyển. Và để có mức lương 10 triệu thì bạn phải mở khoảng là 7 điểm mới mỗi tháng và tổ chức các sự kiện ở đó nữa. Đó, hỗ trợ tự tổ chức sự kiện ở cái điểm đó nữa nha mọi người. Thì tính ra cái mức chi phí và công sức như vậy chúng ta là mất khoảng hơn 60% về cái chi phí để đi lại ăn uống rồi. Thì cái lượng tiền còn lại của chúng ta nó không còn nhiều nữa, tính ra khoảng 3 đến 4 triệu thôi. Thì các đơn vị kinh doanh thì họ đã cân đối hết cả rồi. Thì chúng ta như vậy là như bản thân Thi cảm nhận là mức lương này thấp, cực kỳ thấp. Muốn ở lương cao thì bạn mở dồn dập.
Tuy nhiên thì số lượng nó luôn luôn có hạn đó mọi người. Là mọi người mở tháng này nhiều thì chắc chắn tháng sau ít, tháng này quý này ok thì chắc chắn quý sau sẽ ít, thế thôi. Đó. Và cái đặc thù của cái ngành hàng này thì ta phải chấp nhận rớt số của những tháng. Đối với những cái bạn mà chưa có gia đình hoặc là làm quen ở đây thì có thể chạy 2-3 cây hàng cùng lúc thì nó có thể là bù trừ. Còn ví dụ như mình mới vào, mình chạy một cây hàng, lượng chết điểm như vậy thì mình xác định là lương khá là thấp. Đó để làm gì? Để các bạn nào mà chưa đi làm và cảm thấy đang nhận tiền của bố mẹ ấy xem cái video này thì các bạn hãy cứ thử tính toán đi nha. Chứ ra ngoài kiếm một đồng tiền luôn, mồ hôi nước mắt á, và luôn luôn phải bỏ vốn bỏ sức ra ban đầu á. Ngay cả kiến thức của các bạn nhưng mà nhận lại cái mức tiền nó cũng không hề cao đâu nha. Đấy. Tại vì sao Thi chia sẻ như vậy? Tại vì ta để nói ra một điểm đó là hiện tại cái doanh số và cái nền kinh tế nó đang giảm sút, và đến cái mặt bằng lương á, các cái công ty họ cũng sẽ thu hẹp cái khoản chi này nè, giảm bớt đi, và nó sẽ gây ra một cái điểm đó là cái người lao động ấy thì phải chật vật hơn trong cái bối cảnh như thế này. Và điểm thứ hai là Thi Thái nói là để cái lương này thấp, bởi vì khi mà Thi làm các cái mảng khác ấy, thì đồng ý cái công việc nó cũng mang tính chất tương tự. Tuy nhiên thì cái mức lương mình thu về nó lại tốt và cao thế này rất là nhiều. Đó. Ví dụ như Cao Khanh thì bạn chấp nhận mình đi xa nhà, chấp nhận mình đi ở một mình nơi đất khách quê người. Tuy nhiên thì lương Cao Khanh trả lại cho mình rất là cao. Mình phải thừa nhận một điểm rằng ngay cả cái khởi điểm, cái lương cứng mà ngày xưa mình làm bên Cao Khanh khởi điểm cho mình luôn là đã là 15 triệu rồi nha mọi người. Cái tháng nào mình bán tốt mình bán ok như trên Lâm Đồng thì nếu mà như công ty chi trả đủ luôn, tháng đó mình lên khoảng từ 40 đến 50 triệu mọi người. Đấy, chứ không phải ít đâu. Đấy. Nhưng mà đúng là mức lương như vậy thì mình chỉ kéo dài được khoảng hơn 1 năm thôi. Tại vì khi mình chấp nhận đi xa nhà, chấp nhận đánh đổi thì công ty cũng đã ghi nhận. Tuy nhiên thì không thể kéo dài như vậy được. Nhưng mà để mình chia sẻ rằng là khi mà chúng ta đã từng trải rồi, bây giờ nhìn lại cảm thấy ở cái thời điểm này thì tại sao cái mức lương của mình nó lại bị đánh giá thấp như vậy. Phải chăng là trong thời điểm hiện tại thì chúng ta đang bị cái kinh doanh online, những thiết bị AI, cái hình thức chăm sóc khách hàng bên tính chất tự động, đầu tư một lần dùng lâu dài, nó đang cạnh tranh trực tiếp với lại cái công việc của chúng ta, dẫn đến là con người của chúng ta là bị thay thế dần, dẫn đến rằng là cái lượng nhân viên kinh doanh làm sale mà nếu như không có tự nâng cao kiến thức, không lựa chọn ở những cái cấp bậc cao hơn thì chúng ta sẽ bị đào thải và chấp nhận một cái mức lương cực kỳ gọi là thấp, và nó không đủ nuôi sống luôn á. Như bản thân Thi, nếu mà chấp nhận làm một công việc đó thì bạn phải đánh đổi, một là bạn không có thời gian để chăm lo cho gia đình và cày cuốc ở ngoài thị trường để có được cái mức lương là khoảng 10 mấy triệu, 20 triệu để mà chi tiêu cho cuộc sống. Còn hoặc là bạn chấp nhận giữ gìn sức khỏe của mình, làm việc nó mang tính chất cầm chừng đó, và để mang lại cái thời gian cho gia đình nhiều hơn, thì cái đấy là buộc bây giờ chúng ta phải đánh đổi rồi, một trong hai phương diện đánh đổi, và nó rất là khó khăn cho những người khi mà đã bước qua tuổi 30 mà chưa hoàn thiện về cái vị thế của mình. Đấy, như vậy thân Thi bây giờ cũng chưa có vị thế nên nhận đến là nó sẽ khó, và rất là nhiều các anh chị thì em sẽ đồng cảnh ngộ với Thi. Đấy. Ok, và hiện tại chúng ta đang đi trên con đường Xuân Diệu của đường An Dương Vương của thành phố Quy Nhơn. Tại đi Xuân Diệu nhiều quá nên đôi khi nó quen miệng đó mọi người. Đấy. Thì có lẽ thì Thi sẽ dừng video ở đây để chúng ta trò chuyện thêm ở một dịp khác. Bởi
bởi vì tính ra cầm điện thoại quen đến giờ mỏi tay rồi mọi người. Đến bây giờ vẫn chưa có thể tiền đầu tư cầm được một cái thiết bị mà có thể là gắn lên xe nó an toàn và mang lại hiệu quả quay tốt luôn á. Đấy, cảm ơn tất cả mọi người và hẹn gặp lại tất cả mọi người ở video sau. Và cảm thấy như rằng là những chia sẻ này nó hữu ích thì mọi người hãy cho Thi một like, một comment nhé. Và nếu như rằng là để ủng hộ Thi thì mọi người có thể là kích vào liên kết bên dưới để có thể Thi mua hàng online trên Shopee, hay cũng có thể là chỉ cần một lời động viên thôi ạ. Rồi, cảm ơn tất cả mọi người và hẹn gặp lại tất cả mọi người ở video sau nha.